Điểm tin nhanh thị trường tuần từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 1 tháng 9 năm 2021. Tin tức trong tuần, Standard Chartered 3 lần hạ dự báo tăng trưởng kinh tế Việt Nam từ 7,8% xuống 6,7%, 6,5% và hiện là 4,7%. PMI tháng 8 giảm mạnh nhất trong 16 tháng, còn 40,2 điểm. CPI tháng 8 tăng 0,25% so với tháng trước và tăng 2,49% kể từ đầu năm. FDI tháng 8 giảm 12,2% so với cùng kỳ và giảm 14,3% so với tháng trước. Thị trường chứng khoán tuần qua, VN Index tăng mạnh trên 12 điểm trong ngày đầu tuần và tăng nhẹ trên 3 điểm trong cả 2 ngày còn lại. VN Index đóng cửa tuần tại 1.334,65 điểm, tăng 21,45 điểm, tương đương tăng 1,63%. Dòng tiền tuần qua lan tỏa rộng ra toàn bộ nhóm ngành, số mã tăng chiếm áp đảo so với số mã giảm. Tuy nhiên, nhóm vốn hóa lớn thể hiện ở VN30 chỉ tăng nhẹ 0,6%, trong khi đó dòng tiền tập trung mạnh vào nhóm vốn hóa nhỏ như dược phẩm, than, phân bón, cảng biển, dầu khí và bất động sản khu công nghiệp. Điểm nhấn tuần qua đến từ cổ phiếu VHM khi lực bán ra rất lớn. Tuy nhiên, lực mua vào đỡ giá cổ phiếu VHM cũng rất chủ động. VHM chốt tuần đi ngang ở mức khoảng 107.000 đồng một cổ phiếu. Khối ngoại bán dòng trong cả 3 ngày giao dịch của tuần với giá trị bán dòng 1.503 tỷ. Các mã được mua nhiều là CTG, MBB, trong khi đó các mã bị bán nhiều là MSN, VHM, VNM. Nhận định tuần này, VN Index sẽ đối mặt với vùng kháng cự mạnh tại quanh ngưỡng 1.360 điểm và sẽ rất khó để vượt qua vùng này khi mà nhóm ngân hàng đang suy yếu. Nhà đầu tư nên thận trọng với những rủi ro đang hiện hữu trên thị trường khi mà nhiều mã vốn hóa nhỏ đã tăng giá quá cao. Thông tin đáng chú ý, tuần này hai quỹ ETF là VNM ETF và FTSE ETF sẽ chính thức công bố danh mục cho kỳ cơ cấu quý 3 2021. Các công ty đang dự báo FTSE sẽ thêm mới VCI và loại VJC, trong khi đó VNM sẽ thêm mới 3 cổ phiếu là SAB, DGC và KDC và không loại mã nào.